Đà Lạt khiến cặp đôi đến từ Hoa Kỳ vừa yêu vừa sợ, và đây là lý do. Chào mừng các bạn đến với kênh của mình. Nếu đây là lần đầu bạn ghé thăm, đừng quên bấm đăng ký và bật chuông để không bỏ lỡ những hành trình cực kỳ chấn động sắp tới nha. Hôm nay, mình sẽ đưa các bạn vào một câu chuyện vừa lãng mạn, vừa ám ảnh, đúng chất Đà Lạt. Một cặp đôi người Mỹ, Amelia và bạn đồng hành, đã có một chuyến đi không thể nào quên đến thành phố ngàn hoa. Họ gọi Đà Lạt là nửa thiên đường, nửa phản địa đàng. Đúng rồi đó các bạn, một nơi khiến họ mê mẩn vì cảnh đẹp như mơ, nhưng cũng phải sững sờ vì sự giả tạo, sống ảo và thương mại hóa đến từng hơi thở. Trong video hôm nay, mình sẽ dẫn dắt các bạn qua từng trải nghiệm chân thật, từ những pha há hốc mồm vì sốc văn hóa, đến những khoảnh khắc ngẩn ngơ vì đẹp quá đỗi. Câu hỏi lớn đặt ra, liệu Đà Lạt còn là điểm đến mộng mơ, hay đã trở thành một tập phim sống động của Black Mirror? Cùng mình khám phá và tự tìm câu trả lời nhé! Đà Lạt, thiên đường mộng mơ hay tập phim Black Mirror? Các bạn ơi, Đà Lạt từ lâu đã là điểm đến trong mơ của bao người. Không khí mát lạnh, những con đường thông xanh mướt, hồ xuân hương thơ mộng và những quán cà phê xinh xắn khiến ai cũng muốn check-in. Nhưng với Amelia và bạn đồng hành, Đà Lạt không chỉ là một bức tranh lãng mạn. Họ ví nơi này như một tập phim trong Black Mirror, series khoa học viễn tưởng nổi tiếng với những câu chuyện về một thế giới hiện đại đầy rẫy những điều kỳ lạ, đôi khi đáng sợ. Trong video dài hơn 35 phút, họ mô tả Đà Lạt là nơi tuyệt vời nhất mà các du khách nomad, người du lịch tự do, yêu thích, nhưng cũng là một địa ngục phản địa đàng. Nghe kịch tính chưa? Một nơi vừa khiến bạn say đắm bởi thiên nhiên tuyệt đẹp, vừa làm bạn hoang mang vì mọi thứ đều được định giá và xoay quanh việc chụp ảnh đăng mạng xã hội. Họ đã khám phá từ núi Lang Biang hùng vĩ, trang trại động vật độc lạ, đến những quán cà phê và nhà hàng giả. Hãy cùng mình đi sâu vào từng trải nghiệm để hiểu vì sao họ vừa yêu, vừa sợ Đà Lạt nhé! Núi Lang Biang, cú sốc đầu tiên với bẫy du lịch. Hành trình bắt đầu khi Amelia và bạn đồng hành thuê một chiếc xe máy để chinh phục núi Lang Biang, biểu tượng của Đà Lạt, nơi được xem là nóc nhà với độ cao gần 1.900 m. Họ hào hứng phóng xe qua những con đường uốn lượn, hy vọng được ngắm toàn cảnh thành phố và hít thở không khí trong lành. Nhưng vừa đến chân núi, họ đã gặp ngay một cú sốc văn hóa. Chi phí chồng chất, để lên đỉnh núi, họ phải trả một loạt phí. Vé vào cổng, 50.000 đồng một người, khoảng 2 đô la Mỹ. Phí đi xe lên đỉnh, 120.000 đồng một người, khoảng 5 đô la Mỹ. Phí gửi xe máy, thêm một khoản nhỏ nữa. Tổng cộng, họ chi hơn 300.000 đồng chỉ để ngắm cảnh, một con số không nhỏ theo tiêu chuẩn Việt Nam. Amelia thốt lên, đây đúng là một cỗ máy kiếm tiền. Mình bắt đầu tự hỏi liệu hít thở không khí trong lành ở đây có cũng bị tính phí không? Ghép xe bất đắc dĩ, họ tưởng sẽ được đi xe riêng lên đỉnh, nhưng hóa ra phải chờ đủ 6 người để ghép xe. Điều này khiến họ cảm thấy như rơi vào một bẫy du lịch. Amelia phàn nàn, chúng mình đã trả tiền, nhưng vẫn phải chờ 4 người nữa. Cứ như cả thế giới biết đây là cách kiếm tiền vậy. Cảnh sắc từ đỉnh núi, khi lên đến đỉnh, họ được chiêm ngưỡng một phần Đà Lạt, được mệnh danh là vườn rau Việt Nam. Nhưng thay vì những cánh đồng xanh mướt hữu cơ, họ thấy hàng loạt nhà kính khổng lồ, dấu hiệu của nông nghiệp công nghiệp. Amelia mô tả, đây không phải là một vườn rau dễ thương, mà là một khu công nghiệp trồng rau, trái cây và hoa. Một chú chim bay qua trông như đang cố tiêu hóa sự thật rằng thiên nhiên ở đây đã bị biến thành một nhà máy. Văn hóa sống ảo, trên đỉnh Lang Biang, họ nhận ra rằng nơi này chủ yếu phục vụ những người Việt Nam giàu có. Với các hoạt động như cầm đại bàng, ngồi xe ngựa hay mặc trang phục truyền thống, tất cả chỉ để chụp ảnh đăng Instagram, TikTok hay Facebook. Amelia nói, mọi thứ ở đây đều xoay quanh sự phù phiếm. Người ta trả tiền để có một bức ảnh đẹp, chứ không phải để tận hưởng thiên nhiên. Các bạn thấy không, ngay từ điểm đến đầu tiên, cặp đôi đã cảm nhận được sự mâu thuẫn của Đà Lạt, thiên nhiên đẹp tuyệt vời, nhưng bị thương mại hóa đến mức khiến họ hoang mang. Trang trại chó và alpaca, thiên đường động vật hay sở thú con người. Tiếp theo, cặp đôi ghé thăm một trang trại động vật, nơi có những chú chó corgi siêu đáng yêu, alpaca lông mềm mượt, dê lùn nhảy nhót và cả những chú hamster nhỏ xíu. Nghe thì như một thiên đường cho những ai yêu động vật, nhưng thực tế lại khiến họ cảm thấy lẫn lộn giữa yêu thích và lo lắng. Điểm tích cực. Amelia phấn khích khi được vuốt ve những chú corgi, mình đang ở thiên đường corgi. Ôi trời, chúng đáng yêu quá. Họ lần đầu tiên chạm vào alpaca và mê mẩn vì lông của chúng mềm mại như cashmere. Amelia chia sẻ, mình từng mặc quần áo làm từ lông alpaca ở Peru, nhưng chạm vào chúng ngoài đời thật đúng là một trải nghiệm khác. Trang trại còn có dê lùn, dancing goats,
và nhiều động vật khác, tạo nên một không gian đầy sức sống. Điểm tiêu cực. Họ nhận ra rằng trang trại này cũng là một cỗ máy kiếm tiền. Mọi người đến đây đều diện đồ đẹp nhất, trả tiền để chụp ảnh với động vật và tạo dáng để có những bức hình triệu like. Amelia nói, ý định chính của nơi này là kiếm tiền, chứ không phải để mọi người kết nối với động vật. Một số con vật, như hamster, trông căng thẳng vì bị trẻ em đuổi bắt liên tục. Amelia bức xúc, mình thấy phiền lòng khi phụ huynh không dạy con cách đối xử nhẹ nhàng với động vật. Các bé cứ chạy theo đuổi guinea pig hay capybara, mà chúng thì chỉ muốn trốn. Họ hài hước gọi nơi này là một sở thú con người, human zoo, vì thú vị không chỉ ở việc ngắm động vật, mà còn ở việc quan sát hành vi của con người, tất cả đều mải mê chụp ảnh và đăng mạng xã hội. Câu chuyện hài hước, Amelia còn phát hiện một chú alpaca bị sơn màu, khiến cô bật cười, trời ơi, họ sơn màu cho con alpaca à? Đây là lần đầu tiên mình thấy chuyện này. Các bạn thấy chưa, Đà Lạt đúng là nơi đầy bất ngờ, nhưng đôi khi những bất ngờ này lại khiến người ta phải suy ngẫm. Trang trại nấm, khi thiên nhiên cũng bị đóng gói. Hành trình tiếp tục đưa họ đến một trang trại nấm, nơi họ hy vọng được khám phá quy trình trồng nấm độc đáo của Đà Lạt, một đặc sản nổi tiếng. Nhưng một lần nữa, họ đối mặt với sự thương mại hóa. Chi phí và hạn chế, để vào khu vực này, họ phải trả 100.000 đồng phí vào cổng. Nếu muốn tham quan trang trại nấm, họ phải tham gia một tour có hướng dẫn viên với chi phí bổ sung. Điều đáng buồn là họ không được tự do đi lại, mà phải chờ 1 tiếng để bắt đầu tour, điều mà họ không có thời gian. So sánh văn hóa, Amelia so sánh Đà Lạt với miền Nam Việt Nam, đặc biệt là đồng bằng sông Cửu Long, nơi người dân thân thiện, cởi mở và luôn tự hào về đất đai của họ. Cô nói, ở miền Nam, mọi người luôn tìm cách giúp đỡ bạn, trò chuyện thân tình và chia sẻ niềm tự hào về vùng đất của họ. Nhưng ở Đà Lạt, mọi thứ mang tính tư bản hơn. Họ phát hiện ra rằng du khách sẵn sàng trả tiền để xem bất cứ thứ gì, nên họ biến mọi thứ thành cơ hội kiếm tiền. Cảm nhận, họ cảm thấy tiếc nuối khi không thể tham quan trang trại nấm, vì nơi này được đánh giá rất cao. Nhưng chính sự đóng gói trải nghiệm này khiến họ cảm thấy thiếu đi sự kết nối con người, điều mà họ từng trải nghiệm ở những vùng khác của Việt Nam. Các bạn ơi, có bao giờ bạn cảm thấy như vậy khi đi du lịch chưa? Đôi khi, những điểm đến đẹp nhất lại bị biến thành sản phẩm để bán, khiến chúng ta khó tìm được sự chân thực. Nhà hàng giả và nỗi thất vọng vì văn hóa sống ảo. Một trong những khoảnh khắc đáng nhớ và cũng đáng buồn là khi cặp đôi tình cờ tìm thấy một nơi có từ năm 1988, năm sinh của Amelia. Họ tưởng đây là một nhà hàng xịn với khung cảnh đẹp như tranh, nơi họ có thể ngồi nhâm nhi cà phê và ngắm thiên nhiên. Nhưng hóa ra, đây chỉ là một studio chụp ảnh trá hình, chỉ bán đồ ăn nhanh. Khung cảnh tuyệt đẹp, Amelia thốt lên, đây là một trong những nơi đẹp nhất mình từng thấy trong chuyến đi này. Cảnh sắc ở đây đúng là thiên đường, với cây cối xanh mướt và không khí trong lành. Thất vọng lớn, nhưng họ nhanh chóng phát hiện ra rằng nơi này không phải là nhà hàng để thưởng thức ẩm thực, mà chủ yếu là một studio để mọi người đến chụp ảnh. Amelia nói, mình không hiểu nổi. Một nơi đẹp như thế này, đáng lẽ phải là nơi để ngồi xuống, thưởng thức một ly cà phê và hòa mình vào thiên nhiên. Nhưng không, mọi người chỉ đến đây để chụp ảnh và đăng lên Instagram. Cảm giác ngột ngạt, họ cảm thấy claustrophobia, ngột ngạt vì không thể tìm được một nơi chân thực, nơi thiên nhiên và đồ ăn ngon là trung tâm. Amelia chia sẻ, thật buồn khi chiếc điện thoại đã xâm chiếm cuộc sống của mọi người. Họ không đến đây để ăn, không quan tâm đến đồ ăn ngon, mà chỉ cần cái cây phía sau hay góc chụp đẹp. Điểm sáng giữa phản địa đàng, quán cà phê chân thực. Giữa những trải nghiệm đầy mâu thuẫn, cặp đôi cuối cùng cũng tìm thấy một thiên đường nhỏ, một quán cà phê yên tĩnh, không đông đúc, nơi họ được thưởng thức cà phê Robusta và Arabica do chính quán sản xuất. Họ còn mang theo cà phê của mình, Blue Bean, để so sánh, tạo nên một buổi thử cà phê đầy thú vị. Thử cà phê Robusta có vị chua mạnh, phù hợp để uống espresso, mang lại một cú hích năng lượng. Arabica, mượt mà, ít đắng, có mùi hương sô-cô-la nhẹ, khiến Amelia thích thú. Blue Bean, họ tự nhận là hơi thiên vị, nhưng vẫn cho rằng cà phê của họ là ngon nhất. Amelia nói, cà phê cũng giống như rượu vang, không có loại nào là tốt nhất tuyệt đối. Nó phụ thuộc vào khẩu vị mỗi người. Không gian lý tưởng, quán cà phê này không chỉ mang lại trải nghiệm tuyệt vời với cà phê chất lượng, mà còn có không gian gần gũi thiên nhiên, không bị chi phối bởi văn hóa sống ảo. Amelia phấn khích, đây chính là thiên đường. Không có đám đông TikToker, không có những góc chụp ảnh giả tạo. Chỉ có cà phê ngon và không khí trong lành. Ước mơ lớn,
Họ mơ ước sở hữu một nơi tương tự, một khu nghỉ dưỡng kết hợp giữa thiên nhiên, cà phê và cộng đồng. Amelia nói, đây là điều chúng mình mơ ước, một nơi mà thiên nhiên và con người hòa quyện, không bị chi phối bởi mạng xã hội. Alpine Coaster và thác nước, thiên nhiên biến thành công viên giải trí. Hành trình tiếp tục đưa họ đến một thác nước, nơi họ trải nghiệm Alpine Coaster, một trò chơi trượt ống dài 2 km với giá 10 đô la Mỹ. Ban đầu, họ sốc vì ngay cả một thác nước thiên nhiên cũng bị biến thành một phần của công viên giải trí, với vé vào cổng và các dịch vụ đi kèm. Trải nghiệm thú vị, sau khi thử, họ phải thừa nhận rằng trò chơi này rất đáng giá. Amelia phấn khích, đây đúng là vui hết nấc. Thiên nhiên ở đây quá đẹp và trò chơi này thật sự thú vị. Họ còn bất ngờ khi được đưa trở lại điểm xuất phát mà không phải đi bộ, khiến họ cảm thấy số tiền 10 đô la Mỹ là hoàn toàn xứng đáng. Cảm nhận về Đà Lạt, họ dần chấp nhận rằng Đà Lạt là một nơi lấy gì làm đó, thiên nhiên đẹp thì biến thành công viên giải trí, nhưng chính sự độc đáo này lại tạo nên sức hút riêng. Amelia nói, mình yêu thiên nhiên ở đây, nhưng mình sốc khi thấy mọi thứ đều được thương mại hóa. Dù vậy, mình vẫn thấy vui. Các bạn có từng trải nghiệm Alpine Coaster ở Đà Lạt chưa? Nếu chưa, hãy thử một lần để cảm nhận cảm giác vừa ngắm cảnh, vừa hồi hộp nhé. Khu villa bí ẩn, hoàng hôn và cuộc gặp gỡ đầy kịch tính. Trong nỗ lực ngắm hoàng hôn bên một hồ nước, cặp đôi vô tình lạc vào một khu villa riêng tư với không khí khá rùng rợn. Nơi này trông như bị bỏ hoang, nhưng lại có camera giám sát khắp nơi và bảo vệ xuất hiện bất ngờ. Cảm giác kỳ lạ, Amelia mô tả, ban đầu, khu vực này rất sôi động, nhưng càng đi sâu vào hồ, càng có cảm giác kỳ lạ, như thể có những câu chuyện chưa được kể. Họ cảm thấy nơi này giống như một phim kinh dị, với những villa bỏ hoang và camera giám sát lặng lẽ. Sự cố với bảo vệ, khi đang sử dụng drone để quay cảnh đẹp, một bảo vệ tiếp cận với thái độ khá hung hăng, yêu cầu họ rời đi ngay lập tức. May mắn là khi nhận ra họ là người nước ngoài, bảo vệ đã thay đổi thái độ, khiến họ thoát khỏi tình huống căng thẳng. Amelia nói, mình nghĩ chúng mình may mắn vì là người nước ngoài. Nếu là người Việt, có lẽ chúng mình đã gặp rắc rối lớn hơn. Các bạn thấy không, Đà Lạt không chỉ có những góc thơ mộng, mà còn có những bí ẩn khiến du khách phải tò mò. Bạn có từng lạc vào một nơi kỳ lạ như thế này ở Đà Lạt chưa? Ẩm thực Đà Lạt, từ dâu tây sấy giòn đến rượu vang. Không thể rời Đà Lạt mà không thưởng thức ẩm thực đặc sản. Cặp đôi đã có một bữa ăn đáng nhớ với thịt mềm, đậm đà hương vị. Họ còn thu dâu tây sấy giòn, một món đặc sản khiến Amelia thích thú. Đây là lần đầu mình thử dâu tây sấy giòn. Nó giòn tan và ngọt ngào, đúng là đặc sản Đà Lạt. Họ cũng mua một chai rượu vang Đà Lạt để tặng gia đình, với ý định kiểm tra xem nó có thực sự ngon hay không. Amelia chia sẻ, Đà Lạt có quá nhiều đặc sản, dâu tây, cà phê, rượu vang và các sản phẩm từ sữa bò nuôi cỏ. Nhưng thật tiếc khi văn hóa sống ảo lại chiếm ưu thế. Các bạn ơi, nếu đến Đà Lạt, đừng quên thử bánh tráng nướng, lẩu gà lá é, kem bơ và cà phê chính gốc nhé. Những món ăn này sẽ khiến bạn cảm nhận được hương vị đặc trưng của thành phố ngàn hoa. Tổng kết, Đà Lạt, nửa quyến rũ, nửa giả tạo. Sau hành trình đầy cảm xúc, cặp đôi người Mỹ kết luận rằng Đà Lạt là một nơi vừa đáng yêu, vừa đầy mâu thuẫn. Họ gọi đây là nửa quyến rũ, nửa giả tạo. Quyến rũ. Thiên nhiên tuyệt đẹp với không khí mát mẻ, rừng thông xanh mướt và hồ nước thơ mộng. Con người thân thiện, đặc biệt ở khu vực thành phố, với những quán cà phê xinh xắn và nhà hàng dễ thương. Ẩm thực phong phú, từ dâu tây sấy giòn đến cà phê Robusta và Arabica. Amelia nói, Đà Lạt có một trái tim rộng lớn. Bạn sẽ gặp những con người tốt bụng và những góc nhỏ đáng yêu ở khắp mọi nơi. Giả tạo. Sự thương mại hóa quá mức, với mọi thứ từ thiên nhiên đến trải nghiệm đều bị định giá. Văn hóa sống ảo tràn ngập, với những công viên giải trí và góc chụp ảnh được thiết kế chỉ để phục vụ mạng xã hội. Amelia chia sẻ, điều kỳ lạ là thiên nhiên ở đây miễn phí, vậy mà mọi người lại thích đến những nơi có sẵn góc chụp ảnh. Mình thấy hơi khó hiểu. Họ khuyên rằng nếu đến Đà Lạt, hãy tránh các bẫy du lịch như công viên giải trí hay trang trại động vật. Thay vào đó, hãy khám phá thiên nhiên nông thôn, ghé thăm chợ đêm hoặc ngồi nhâm nhi cà phê ở những quán nhỏ để cảm nhận hồn của thành phố. Các bạn thân mến, Đà Lạt quả là một nơi đầy màu sắc, vừa khiến chúng ta mê mẩn, vừa làm ta phải suy ngẫm về cách mà du lịch và văn hóa hiện đại đang thay đổi. Câu chuyện của Amelia và bạn đồng hành cho thấy Đà Lạt không chỉ là thành phố ngàn hoa, mà còn là một nơi đầy mâu thuẫn, vừa quyến rũ, vừa giả tạo. Bạn nghĩ sao về trải nghiệm của họ? Bạn đã từng đến Đà Lạt và có câu chuyện thú vị nào không?
Hãy để lại bình luận bên dưới và chia sẻ với mình nhé. Nếu bạn yêu thích video này và muốn khám phá thêm nhiều câu chuyện du lịch độc đáo, đừng quên nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video mới nào. Chúng mình sẽ tiếp tục mang đến những hành trình hấp dẫn, những câu chuyện văn hóa gần gũi và những bí kíp du lịch siêu hay ho. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Yêu thương!